Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể chuyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Sau khi Hoàng thượng biến mèo, bí mật hậu cung hé lộ, tác giả Mặc Trúc. Văn án, sau khi biến thành mèo, trẫm mới phát hiện ra Bạch Nguyệt Quang mỏng manh, yếu đuối chính là một nữ nhân rắn rết, độc ác không ai sánh bằng, nàng ta ngược đãi trẫm hàng đêm. Còn Quý Phi ngang ngược, hống hách, thế mà lại là một nữ tử kỳ ba, nàng mốt đầu mèo của trẫm mỗi ngày, kêu to, con mèo nhỏ nhà ai vậy nhờ? Mèo nhỏ sinh ra là để bị mẫu thân ăn thịt. Chương 1, ân sủng Quý Phi và bí mật hậu cung. Khi trẫm mở mắt ra, trẫm đang bị một nữ nhân ngậm đầu trong miệng. Mèo nhỏ sinh ra là để bị mẫu thân ăn thịt. Sau khi đầu bị nhổ ra, trẫm thấy rõ một khuôn mặt xinh đẹp phóng to, chính là Quý Phi. Tại sao trẫm lại tới cung của Quý Phi? Còn nữa, tại sao giọng nói của Quý Phi lại có thể quỷ dị như vậy? Nương nương, đồ hoàng thượng ban thưởng đã tới. Đại nha hoàn Mặc Trúc tràn ngập niềm vui bước vào. Toàn bộ hậu cung, chỉ có nương nương là có nhiều phần thưởng nhất, khẳng định hoàng thượng thích nương nương nhất. Quý Phi khẽ cười một tiếng, cúi đầu hỏi trẫm, mèo nhỏ, con cảm thấy thế nào? Hoàng thượng thích ta thật sao? Trẫm nghĩ, trẫm thích nàng mới là lạ, cả phụ thân cùng huynh trưởng của nàng đều là đại tướng quân quyền thế ngập trời, còn nàng thì lại độc sủng hậu cung. Hàng đêm mỗi khi trẫm ngủ, trẫm đều lo lắng không biết liệu ngày mai đất nước có đổi chủ hay không. Nhìn xem, ngay cả một con mèo nhỏ cũng khinh thường. Mặc Trúc à, đừng chỉ nhìn bề ngoài mà thôi. Quý Phi nghiêm túc nói, hoàng thượng ban thưởng cho ta, vốn dĩ mục đích là để xoa dịu phụ thân và ca ca ta, làm cho họ cảm thấy an lòng, ngài ấy có thích ta hay không, không quan trọng chút nào. Trẫm vốn đang giãy giụa, lại bị lời nói của nàng làm cho sững sờ. Trẫm không nghĩ tới, một Quý Phi vẫn luôn kiêu ngạo, phách lối, không có đầu óc lại có thể nhìn thấu ân sủng của trẫm. Nhân lúc trẫm vẫn đang sững sờ, Quý Phi ôm trẫm nằm lên chiếc ghế Quý Phi. Trẫm tỉnh táo lại, thực sự rất muốn hét lên, to gan. Nhưng lúc này, trẫm chỉ là một con cầy hương không có quyền phản kháng bị Quý Phi đặt lên ngực. Cúi đầu nhìn xuống, liền thấy một mảnh trắng muốt như sóng tràn bờ, diễm lệ như hoa. Mèo, trẫm lập tức nổi khùng, đúng là không ra thể thống gì, không ra thể thống gì mà. Trẫm duỗi móng vuốt của mình, chuẩn bị cào nàng một cái thật mạnh, nhưng móng vuốt vừa mới duỗi ra, trẫm lại giẫm phải hai cục bông đó, thân thể theo bản năng tuột xuống. Sao con mèo nhỏ này lại háo sắc vậy chứ? Quý Phi lên tiếng, ôm lấy trẫm mà mút thật mạnh, con còn học được cách dẫm lên ngực cơ đấy, con mèo nhỏ háo sắc này. Cả khuôn mặt trẫm đỏ bừng, có lẽ vì quá xấu hổ và tức giận nên ý thức của trẫm đã quay trở lại cơ thể chính mình. Trương Thắng Bảo, người đang canh giữ bên ngoài ngự thư phòng lắc mông tiến vào. Hoàng thượng, ngài có gì phân phó? Đi lấy phần thưởng trẫm vừa ban cho Quý Phi về ngay. Lời còn chưa kịp thốt ra khỏi miệng, trẫm đã nhận ra có gì đó không ổn. Chưa kể phần thưởng đã ban không thể lấy lại, mà cho dù thực sự có thể lấy lại đi nữa, thì toàn bộ hậu cung sẽ nhìn Quý Phi bằng ánh mắt thế nào? Hai kẻ già trẻ trong nhà Quý Phi sẽ nghĩ trẫm thế nào? Trẫm nín thở, dưới cái nhìn của Trương Thắng Bảo, trẫm đổi lời, ban thưởng cho Quý Phi nhiều thêm chút. Cứ nói trẫm say sưa chiều chính, không có thời gian đến thăm Quý Phi, để nàng ấy yên tâm chờ đợi. Nô tài hiểu rồi. Trương Thắng Bảo lui xuống. Trẫm càng nghĩ càng tức giận. Quý Phi có một con cầy hương, Thuần Phi cũng có một con mèo lông dài. Nếu phải trở thành mèo, tại sao không trở thành con mèo lông dài thuần chủng kia? Chú thích, mèo Maine Coon là mèo lông dài Mỹ, nhưng để trong bối cảnh này thì không hợp lắm nên tôi lược bớt một chữ. Trẫm cũng muốn nhìn thấy Bạch Nguyệt Quang của mình, muốn xoa dịu nỗi đau tương tư. Nhất ngữ thành sấm. Đêm hôm sau, trẫm mở mắt, thấy bản thân biến thành con mèo lông dài của Thuần Phi. Ánh nến trong sảnh chính còn sáng, Thuần Phi vẫn còn chưa ngủ. Trẫm háo hức chạy vào. Hôm nay Quý Phi nương nương lại được ban thưởng. Nghe thấy lời của đại nha hoàn Cúc Hương bên cạnh Thuần Phi, lòng trẫm chột dạ, bước chân cũng theo đó mà chậm lại. Hơn 10 cuộn vải voan, vài hòm châm vàng vòng ngọc, lại thêm một tấm bình phong từ triều đại trước để lại Quý Phi nương nương vui vẻ rạng rỡ, mở kho tư ban thưởng cho cung nhân thái giám. Còn cung chúng ta thì chẳng có gì, thời điểm nương nương vào cung cũng không mang theo bao nhiêu của cải, nếu cứ tiếp tục như vậy, e rằng ngay cả tiền thưởng cho cung nhân cũng không còn. Cúc Hương càng nói càng uất ức, nương nương, có phải hoàng thượng đã quên mất người rồi không? Rõ ràng trước khi đăng cơ, hoàng thượng còn chính miệng hứa hẹn, nói nương nương là người duy nhất trong tim ngài, vậy mà bây giờ... Đủ rồi, Cúc Hương, giọng nói yếu ớt ngắt ngang lời oán thán của Cúc Hương. Hoàng thượng làm như vậy, hẳn là có dụng ý của ngài. Trẫm vốn đang chột dạ hổ thẹn, vừa nghe thấy lời của Thuần Phi xong, trong lòng chợt dâng lên một cảm xúc khó tả, vừa xúc động lại vừa xót xa. Quả nhiên, vẫn là nàng hiểu trẫm nhất, không uổng công trẫm bỏ bao tâm huyết nâng Quý Phi lên thật cao, để nàng ta thay người trẫm thực sự yêu chống lại mọi âm mưu quỷ kế nơi trốn cung cấm. Trẫm nhảy lên ghế Quý Phi, định nhào đến bên cạnh Thuần Phi để cọ cọ vào nàng. Ai ngờ,
Ngay giây tiếp theo, trẫm đã bị tiếng hét chói tai của Cúc Hương làm cho suýt rơi xuống đất. Sao con mèo này lại vào trong đây được, người đâu, mau đuổi nó ra. Ngay lập tức, có một ma khỏe mạnh xông vào, lôi trẫm xuống khỏi ghế quý phi, sức của bà ta rất mạnh, thậm chí còn kéo cả vào da thịt của trẫm. Mèo, trẫm kêu lên đau đớn, lại bị ma tát cho vài cái, con súc sinh này. Mày dám kêu loạn trước mặt quý nhân, xem tao có lột da mày ra không? Trẫm vừa kinh sợ vừa tức giận, liếc mắt sang nhìn Thuần Phi đang ngồi ở trên ghế quý phi, lúc này, nàng đang nhìn vào chỗ trẫm vừa nhảy lên với vẻ ghét bỏ. Cúc Hương, thay lớp đệm mới đi. Trẫm không thể tin nổi, trơ mắt nhìn bản thân bị ném vào một cái lồng tối đen, tồi tàn, bên trong chỉ có độc nhất một đĩa cơm thiêu. Con súc sinh này, nếu mày còn dám chạy loạn nữa, tao sẽ đánh chết mày. Lần nữa tỉnh lại, trẫm đã quay về thân thể của chính mình. Trương Thắng Bảo lập tức lăn vào, nô tài có mặt. Trẫm chỉ vào hắn, hồi lâu vẫn chưa biết nói gì. Bảo hắn đi giáo huấn mụ ma kia ư, nhưng vô duyên vô cớ lại phạt người trong cung của Thuần Phi, chẳng phải sẽ khiến người khác hiểu lầm rằng trẫm đang cố ý của trách Thuần Phi hay sao? Ai, nếu Thuần Phi không thích mèo, nàng chỉ cần nói với trẫm là được. Khi trước, lúc mấy nước chư hầu dâng lên đám thú cưng nhỏ này, quý phi tỏ ra không mấy hứng thú, nhưng ánh mắt của Thuần Phi lại tràn đầy mong đợi. Để thỏa mãn lòng của người trong mộng, trẫm đã tặng cho tất cả các phi tần từ bậc phi trở lên một con mèo. Ai ngờ Thuần Phi lại chẳng hề thích mèo, thậm chí còn chán ghét chúng. Trẫm cảm thấy rất tổn thương luôn đó. Thôi vậy, ai cũng có suy nghĩ riêng của mình, Thuần Phi chỉ là giả tạo một chút mà thôi, trẫm không hẹp hòi đến nỗi đi tính toán với nàng làm gì. Nương, Lino ngày nào cũng chạy nhảy loạn xả khắp nơi, người dính đầy bụi đất, chi bằng đừng để nó lên giường nữa. Mặc Trúc khuyên nhủ hết sức chân thành, nhưng quý phi lại chẳng hề để tâm. Mèo con mà, nghịch ngợm một chút là lẽ thường tình, em lui ra nghỉ ngơi đi. Quý phi đã nói thế, Mặc Trúc cũng đành rời khỏi tầm điện. Trẫm nằm ù rũ ở góc giường, vẫn chưa thoát khỏi cú sốc đêm qua. Mèo con à, mau xem đây là cái gì nào. Quý phi ép giọng xuống gọi trẫm, trên tay cầm một cây gậy dài kỳ lạ, đầu gậy buộc vài chiếc lông vũ và một cái chuông vàng nho nhỏ. Trẫm vốn không muốn để ý đến nàng, thế nhưng thân thể này lại như có ý chí riêng, vừa thấy lông vũ đông đưa kia liền lập tức lao tới không sức kháng cự. Quý phi nhanh tay ôm trẫm vào lòng, ép trẫm vào ngực rồi ra sức vuốt ve. Cục cưng yêu của mẫu thân ơi, để mẫu thân yêu con một cái nào. Méo, thật là mất hết thể diện mà. Trẫm điên cuồng giãy giụa, thế nhưng làm cách nào cũng chẳng thể thoát khỏi nanh vuốt ma quỷ của quý phi. Nàng không những xoa đầu trẫm, cắn tay trẫm, vuốt ve đuôi trẫm, nắn bóp miếng đệm chân của trẫm, mà còn nhìn vào trứng của trẫm. Thì ra là một con mèo đực nhỏ, còn chưa bị thiến à nha. Quý phi vùi mặt vào bụng trẫm, giọng điệu có phần điên loạn. Méo, trẫm kháng cự vô ích, bị ép ngắm nhìn xuân sắc của nàng gần ngay tầm tay. Đột nhiên, trẫm cảm thấy mũi mình nóng lên. Quý phi đi ngủ thôi mà, có cần phải ăn mặc mỏng tang thế kia không? Quý phi thậm chí còn không nhận ra mình đã lộ hết tất cả. Nhìn xem, đây đều là những thứ mẫu thân đã chuẩn bị cho cục cưng đấy, con xem có thích không nào? Trẫm nuốt nước miếng, khó khăn quay đầu lại, chỉ thấy trên giường đầy ắp những loại túi nhồi bông nho nhỏ, cột mài răng, quả cầu bông, thậm chí còn có cả một ổ mèo lớn. Trẫm dần ngừng vùng vẫy lại, chợt nhớ đến cái lồng tồi tàn cùng đĩa cơm đã thiêu trong cung Thuần Phi kia. Lòng trẫm bỗng nhiên dấy lên một nỗi dao động. Trẫm nằm thu mình trong chiếc lồng tồi tàn, lặng lẽ nghe đám cung nữ, thái giám trong cung của Thuần Phi thì thầm to nhỏ. Có phải hoàng thượng không thích Thuần Phi của chúng ta không? Vào cung lâu như vậy, chẳng những chưa đến thăm, mà ban thưởng cũng không có. Hừ, trong cung toàn là một lũ tiểu nhân nâng cao đạp thấp. Thấy quý phi được sủng ái, cả lũ đều chạy đến xôn xoe, nịnh bợ. Thấy nương của chúng ta thất sủng, ngự thiện phòng, thượng y cục đều tới dẫm đạp một phen. Cung của chúng ta càng ngày càng khổ. Nương cũng đã lâu không ban thưởng cho chúng ta rồi, giờ chạy việc vặt giúp người còn phải tự bỏ tiền túi ra. Người có thấy con mèo mướp trong cung quý phi kia không? Đồ ăn, đồ mặc của nó thậm chí còn tốt hơn cả của nương chúng ta. Trẫm rơi vào trầm tư, có khi nào là trẫm đã sai rồi không? Trẫm muốn cho quý phi muôn vàn sủng ái, để nàng xông pha chiến đấu, để nàng thay người trong lòng của trẫm chắn hết mọi mũi dao từ các phi tần. Nhưng lại hơi thái quá, khiến Thuần Phi lâm vào tình cảnh khó khăn. Trương Thắng Bảo, có nô tài. Trẫm mấy lần định mở miệng, nhưng cuối cùng vẫn là nhịn lại. Không được, nếu bây giờ thay đổi quyết định, mọi nỗ lực che đậy trước đây của trẫm đều trở nên vô ích. Chỉ cần Thuần Phi hiểu được nỗi khổ tâm của trẫm, như vậy là đủ rồi. Thôi thì nghĩ cách khác để bù đắp lại cho nàng vậy. Chẳng hạn như thăng quan cho phụ thân của Thuần Phi. Trẫm ngồi trên ngai vàng, chăm chú quan sát đám đại thần đứng ở bên dưới. Trấn Quốc đại tướng quân và Phiêu kỵ tướng quân đứng ở hàng đầu tiên của võ tướng, phụ thân của Thuần Phi thì đứng ở hàng thứ tư của quan văn. Nhìn vậy mới thấy, chức vụ của phụ thân Thuần Phi đúng là có phần thấp thật,
đến tận bây giờ mới làm tới chức tứ phẩm. Thăng lên nhị phẩm thì sao? Không được, phụ thân Thuần Phi cũng không có thành tựu gì nổi bật. Thăng lên tam phẩm cũng không ổn, mấy vị chi trong đó trẫm đã sớm chọn xong người rồi. Nghĩ đi nghĩ lại, vẫn không biết nên xếp ông ta vào đâu. Hoàng thượng, hung nô xâm lược, thần khẩn cầu xuất chinh. Giọng nói vang dội của Trấn Quốc đại tướng quân cắt ngang dòng suy nghĩ của trẫm. Trẫm cả nghĩ cũng không nghĩ, ngay lập tức từ chối. Không được, quốc khố hiện đang trống rỗng, lúc này mà khai chiến thì không thích hợp. Hoàng thượng, hung nô kiêu ngạo như thế, nếu không đánh bại bọn chúng, biên giới sẽ mãi loạn lạc. Lão già này hơn 60 tuổi rồi mà vẫn còn cứng đầu như vậy. Có phải trẫm không muốn đánh đâu, trẫm vừa mới đăng cơ, triều đình còn chưa ổn định, quốc khố cũng không dồi dào. Nếu có đánh thì cũng không phải lúc này, việc này để sau hãng nói. Bãi chiều, trẫm tức giận rời khỏi ngai vàng, ngọn lửa trong lòng bùng lên nhưng không nơi nào phát tiết. Nghĩ tới nghĩ lui, cuối cùng lại nhớ tới quý phi. Trương Thắng bảo đi đến cung của quý phi, trẫm muốn đi của trách quý phi, để cho lão già kia biết thế nào gọi là uy nghi của bậc thiên tử. Chương 2, âm mưu trốn hậu cung. Hoàng thượng giá đáo, quý phi vội vàng từ bên trong bước ra, thần thiếp đón muộn, xin hoàng thượng thứ tội. Quý phi quỳ xuống hành lễ, trẫm từ trên cao nhìn xuống nàng, vốn định để nàng quỳ lâu thêm chút, nhưng nhìn kỹ thì thấy trong mái tóc rối bời của nàng còn lẫn vài sợi lông mèo, không cần nghĩ cũng biết, chắc chắn quý phi lại vừa mới chơi đùa với mèo trên giường. Đứng dậy đi, trẫm hừ lạnh một tiếng, ngồi xuống ghế quý phi, trà nguội rồi, đi thay một ấm khác đi. Mặc Trúc nhanh chóng lui xuống pha một ấm trà khác. Trẫm gõ gõ lên mặt bàn, đang nghĩ xem nên của trách quý phi thế nào cho phải, không ngờ ngay sau đó thân thể mềm mại của nàng đã nhào vào lòng trẫm. Hoàng thượng, cuối cùng ngài cũng chịu tới gặp thần thiếp. Quý phi ôm lấy cổ trẫm, bày ra ánh nhìn quyến rũ. Mấy hôm nay người ta thực sự rất nhớ hoàng thượng tương đương. Quý phi vừa từ bên trong bước ra, trên người vẫn khoác bộ y phục mỏng manh. Trẫm vừa cúi đầu, ánh mắt lập tức chạm phải cảnh xuân như sóng tràn bờ. Những lời của trách vốn định nói ra, ngay tức khắc bị nuốt chừng vào trong. Trẫm không khỏi suy nghĩ ác ý, chỉ sợ tất cả chi phí ăn mặc trong hậu cung đều dồn vào quý phi. Nếu không, sao nàng có thể nuôi bản thân tới tốt như vậy? Ngay cả người trong lòng trẫm là Thuần Phi cũng, chờ đã, hình như trẫm quên thăng chức cho phụ thân Thuần Phi rồi thì phải, đều tại lão già kia. Xuống đi, trẫm nghiêm mặt quát quý phi, quy củ ăn vào bụng chó rồi hả? Quý phi ấm ức ngồi sang bên còn lại của ghế quý phi. Thần thiếp nhớ hoàng thượng mà, trẫm không động lòng tí nào. Biết hôm nay phụ thân ngươi nói gì trên triều không? Thần thiếp không hiểu chuyện triều chính. Quý phi ngoan ngoãn, điềm đạm, đáng yêu nhìn trẫm, nhưng dù phụ thân nói gì thì nhất định cũng là lỗi của ông ấy. Hừ, nàng còn hiểu chuyện hơn lão già kia nhiều. Lửa giận trong lòng trẫm lại giảm đi vài phần. Phụ thân ngươi muốn xuất binh tiến đánh Hung nô yếu ớt như vậy, cần gì phải xuất binh tiến đánh? Quý phi ngạc nhiên nhìn trẫm. Trẫm dừng lại một chút, đột nhiên cảm thấy việc quý phi ngu ngốc cũng có cái lợi riêng. Thôi, không cần phải của trách nàng nữa. Trẫm bình tĩnh lại, đứng dậy định rời đi, không ngờ lại bị quý phi níu lấy góc áo. Hoàng thượng, tối nay ngài không định ở lại sao? Quý phi ngước mắt lên nhìn trẫm, ánh mắt nũng nịu. Trẫm đột nhiên nghĩ đến con cầy hương mà nàng ôm trong lòng, không hiểu sao lại ở lại. Từ khi đăng cơ, đây là lần đầu tiên trẫm ở lại hậu cung, chưa kịp làm gì thì đã lăn ra ngủ. Khi tỉnh dậy lần nữa, là ở tầm điện quen thuộc của Thuần Phi. Nhìn từ góc độ thấp bé này, chắc trẫm lại biến thành con mèo lông dài kia rồi, nhưng sao lại bị mang vào tầm điện của Thuần Phi, trẫm không hiểu. Chỉ thấy Cúc Hương lặng lẽ bước vào. Nương nương, hoàng thượng ở lại cung của quý phi. Sau một lúc lâu, Thuần Phi mới nhẹ nhàng đáp một tiếng, Nương nương. Cúc Hương thấy đáng thương thay cho chủ nhân của mình. Hoàng thượng, rõ ràng hoàng thượng đã nói trong lòng chỉ có một mình nương nương. Ha, Thuần Phi cười khổ một tiếng, lời quân đều là nói đùa. Hôm nay ngài thích ta, ngày mai ngài cũng có thể thích quý phi. Vẻ mặt của nàng quá mức bi thương, trẫm bỗng thấy không đành lòng nhìn tiếp. Đem con mèo đó lại đây. Cúc Hương không hiểu lý do, nhưng vẫn ôm trẫm đến bên cạnh Thuần Phi. Quý phi, hôm đó quý phi rất thích con mèo này. Thuần Phi từ từ vuốt ve sống lưng trẫm, dù nàng che giấu rất tốt, nhưng ta vẫn nhìn ra được. Nương nương, cho nên dù ta không thích mèo, cũng phải dùng mọi thủ đoạn để khiến hoàng thượng gửi nó đến đây. Thuần Phi vẫn giữ bộ dạng yếu đuối, nhưng những gì nàng thốt ra lại khiến trẫm có phần bất ngờ. Cúc Hương à, những gì ta muốn, mãi mãi chỉ có thể là của ta. Thuần Phi nhéo thật mạnh vào da thịt của trẫm, ánh mắt nàng toát lên vẻ ác độc mà trẫm chưa từng thấy. Trẫm thét lên một tiếng, giật mình tỉnh dậy. Sao thế? Quý phi nằm bên cạnh vẫn còn mơ mơ màng màng, nàng ôm trẫm vào lòng, bàn tay mềm mại nhẹ nhàng vỗ về lưng trẫm. Đừng sợ, ngủ đi, ngủ đi. Nàng đối xử với trẫm như một con mèo, ôm trẫm vào lòng mà du ngủ. Gương mặt trẫm bị ép vào một chỗ mềm mại, hương thơm như hoa lan trong thung lũng xộc thẳng vào mũi. Trẫm nhanh chóng bình tĩnh lại, nghĩ lại những gì mình vừa trải qua. Tâm trạng vô cùng phức tạp.
Trẫm từng nghĩ quý phi là người hai mặt, giống như phụ thân và huynh trưởng của nàng, nắm quyền lực trong tay, kiêu ngạo đến không chịu nổi. Nhưng trẫm chưa bao giờ nghĩ tới, Thuần phi mới chính là người khó đoán nhất, lòng dạ sâu xa vô cùng. Trẫm trằn trọc không thể ngủ được, ngày hôm sau, trẫm thức dậy với đôi mắt thâm quầng. Khi quý phi giúp trẫm mặc áo, nàng có vẻ muốn nói nhưng lại thôi. Trong chiều, biết tin trẫm đã qua đêm ở cung quý phi, Trân Quốc đại tướng quân và Phiêu Kỵ tướng quân vui vẻ cười đùa suốt cả buổi sáng, chưa từng nhắc tới chuyện xuất binh tấn công Hung Nô lần nữa. Trẫm cảm giác như mình đang bán thân cầu an vậy, dù Thuần phi đã lừa dối trẫm, nhưng trẫm vẫn sẽ tha thứ cho nàng. Không những thế, trẫm còn thăng chức cho phụ thân của nàng. Một chức tam phẩm nhàn rỗi, không quá nổi bật, phải biết rằng trẫm đã phải vắt óc suy nghĩ mới nghĩ ra được cái vị trí này, vừa đẹp vừa không bắt mắt, đủ để bù đắp cho mười mấy năm lao động vất vả của phụ thân Thuần phi. Tối hôm thăng chức, trẫm lại biến thành con mèo lông dài, lần này trẫm tràn đầy hy vọng mà nhìn Thuần phi, mong nàng hiểu được ý tốt của trẫm. Chúc mừng nương nương, phụ thân người thăng lên tam phẩm rồi. Trên mặt Thuần phi không có vẻ vui mừng, ngược lại rất lạnh nhạt. Nương nương không vui sao? Một chức tam phẩm nhàn hạ mà thôi, bề ngoài nhìn thì huy hoàng, nhưng thực chất lại xa rời quyền lực, ta có gì để vui vẻ chứ? Nghe thấy lời này, trẫm cảm thấy vô cùng tổn thương, nhưng những gì Thuần phi nói tiếp theo lại khiến trẫm càng tức giận hơn. Hoàng thượng một mực nói yêu thương ta, nhưng có phải ngài lại càng yêu quý phi hơn? Nhà nàng ta từng bước thăng tiến, huynh trưởng năm nay mới 26 tuổi đã lên đến chức Phiêu Kỵ tướng quân, trong khi phụ thân ta đã làm việc vất vả ở lục bộ hơn 20 năm, giờ lại chỉ nhận được một chức vụ nhàn rỗi. Trẫm tức giận, trẫm rất muốn nói với nàng rằng, hai kẻ già trẻ kia của nhà quý phi tuy luôn khiến trẫm tức giận, nhưng công lao của họ đều là do chính họ khổ sở kiếm về. 3 năm trước, vào đại thọ thứ 60 của mình, Trấn Quốc đại tướng quân đã lẻn vào doanh trại của địch, bị địch chém tổng cộng tới 23 nhát. Năm ngoái, Phiêu Kỵ tướng quân bị tên bắn trúng ngực, chỉ thiếu chút nữa đã không qua khỏi. Phụ thân của Thuần phi muốn thăng lên vị trí có quyền lực thực sự, thì ít nhất cũng phải để trẫm thấy được chút thành tựu nào chứ. Cơn giận của trẫm truyền sang con mèo lông dài, khiến Thuần phi nhìn trẫm với ánh mắt lạnh lùng, nàng duỗi chân ra, đá trẫm văng xa 3 mét. Cái loại xúc sinh nuôi mãi không thân, cút ra ngoài cho ta. Cú đá lật suýt nữa đã khiến trẫm phun ra một ngụm máu, đồng thời cũng khiến trẫm nhận ra rằng Thuần phi không hề yếu đuối giống như trẫm tưởng. Nàng thậm chí có thể đá văng cả một con mèo. Trẫm ấm ức, trẫm tức giận, ngay giây sau đã trở lại cung của quý phi. Hoàng thượng, ngài có muốn tắm rửa thay y phục không? Quý phi ân cần nắn bóp vai cho trẫm, đôi môi đỏ mọng thở ra hơi thở mang mùi hoa lan, trong lòng trẫm dâng lên một ngọn lửa, càng nhìn quý phi lại càng thấy tức giận hơn. Đi ngủ đi, trẫm kéo quý phi, kéo nàng vào giường. Vừa cúi người xuống định hoạt động một chút, thì ngay giây tiếp theo, trẫm đã ngất xỉu, chìm vào cơn mê. Hoàng thượng, quý phi lay trẫm, nhưng trẫm không nhúc nhích gì, ý thức đã sớm lạc trôi về phía con mèo lông dài ở trong góc phòng kia. Ơi, quý phi lặng lẽ thở dài một hơi, đẩy trẫm vào bên trong góc giường, sau đó đứng dậy ôm lấy con mèo. Mèo con nói xem, hoàng thượng mệt như vậy, sao cứ phải đến hậu cung phô trương thực lực làm gì cơ chứ? Quý phi âu sầu xoa đầu mèo con, nếu mà cứ đến mãi thế này, những người khác trong hậu cung sẽ tưởng ta là một con gà mái không biết đẻ trứng mắt. Trẫm tức giận đến phát run, đúng là thô tục mà, quả nhiên là nữ nhi muội muội của hai kẻ già trẻ đó, thô bỉ y hệt như nhau. Quý phi bước ra khỏi cung với con mèo trên tay, bên ngoài là Mặc Trúc đang chờ. Nương nương, hoàng thượng ngủ rồi, ta ra ngoài hít thở không khí một chút. Mặc Trúc nhìn quanh, phát hiện Trương Thắng Bảo, người luôn theo sát trẫm, đã đi nghỉ ở nơi khác. Lúc này, bên ngoài chỉ có hai người chủ tớ bọn họ. Nương nương, phụ thân của Thuần phi đã được thăng lên tam phẩm. Nghe thấy câu này, tai trẫm lập tức dựng đứng cả lên. Không ngờ quý phi cũng bàn về chuyện này, không biết nàng suy nghĩ thế nào. Chỉ là đến lúc mà thôi, quý phi bĩu môi, phụ thân Thuần phi đã ở chức tứ phẩm đó 7-8 năm nay rồi, không có công lao cũng có khổ lao, hoàng thượng đúng là nên thăng thêm một bậc nữa. Nương nương, sao người lại nói đỡ cho Thuần phi? Quý phi cười nhẹ, thật khó cho hoàng thượng khi thích một người, lại phải hao tâm tổn trí để bảo vệ nàng như vậy. Theo ta thấy, với sự yêu ái mà hoàng thượng dành cho nàng ta, chức vụ được thăng lên đúng là vẫn còn quá thấp. Lòng trẫm tràn đầy kinh ngạc, quý phi vậy mà lại có thể nhìn ra tâm tư của trẫm, nàng đã sớm biết trẫm yêu Thuần phi rồi sao? Vậy nàng có biết trẫm đang dùng nàng làm lá chắn hay không? Nương nương, thật sự là quá ấm ức cho người rồi. Mặc Trúc nói một cách đau lòng, rõ ràng người hoàng thượng yêu là Thuần phi, thế nhưng lại luôn lấy người ra làm lá chắn, từ khi vào cung đến giờ, người đã phải chắn biết bao nhiêu âm mưu cho nàng ta rồi. Được rồi, Mặc Trúc à, ta không thấy âm ức, nếu có âm ức thì cũng là Thuần phi âm ức. Quý phi lặng lẽ nhìn về phía chân trời tối sẫm. Một người miệng nói yêu nàng, nhưng lại không chịu ban cho nàng nửa phần sủng ái.
Chắc hẳn Thuần Phi phải cảm thấy sụp đổ nhiều lắm. Quý Phi thở dài, cúi đầu mới phát hiện ra con mèo trong lòng vẫn đang ngẩng đầu lên, đôi mắt to tròn nhìn chằm chằm vào nàng. Mèo con à, sao con lại có thể đáng yêu như vậy, mau cho mẫu thân hôn một cái nào. Trẫm lại bị nàng nhéo và nựng cho một hồi, trong lòng trẫm cảm thấy vô cùng chán nản, trẫm làm hoàng đế mà thất bại thật đấy. Tự cho là mình đã rất tốt với người trong lòng, chỉ là nàng ấy không hiểu được ý tốt của trẫm. Nhưng sự thật lại không phải vậy, còn vì nữ nhi nhà tướng mà trẫm cho là ngu ngốc thì lại nhìn thấu mọi chuyện hơn ai hết. Thế còn hai vị Trấn Quốc đại tướng quân và Phiêu Kỵ tướng quân thì sao? Họ có thể nhìn ra sự dè chừng của trẫm hay không? Chương 3, bí mật hậu cung khiến hoàng thượng đau đầu. Trẫm tìm cớ khiến hai người Trấn Quốc đại tướng quân và Phiêu Kỵ tướng quân vào cung gặp quý phi. Khi họ vào cửa cung, ý thức của trẫm vừa hay dừng lại trên người Lino. Chúng thần bái kiến quý phi nương nương. Phụ thân, ca ca, mau đứng dậy đi. Quý phi nước mắt lưng tròng đỡ hai người họ dậy. Nữ nhi của cha, là cha khiến con phải chịu ấm ức rồi. Lão thất phu nhìn quý phi một lượt từ trái sang phải, cảm thấy nữ nhi nhà mình ở trong cung phải chịu rất nhiều khổ sở. Lão thất phu là danh từ cũ, mang hàm ý coi thường, khinh khi, thường chỉ nam nhân dốt nát, tầm thường theo quan niệm cũ. Thiếu thất phu cũng lau nước mắt, muội muội, nhìn muội gầy đi nhiều quá. Gầy sao? Trẫm quắp chân lại, nhìn quý phi ngày càng đầy đặn, cảm thấy nàng ngày càng xinh đẹp. Hoàng thượng có đối xử tốt với muội không? Quý phi vừa khóc vừa cười, hoàng thượng rất tốt với ta, từ khi lên ngôi đến giờ, ngài mới chỉ vào cung của ta mà thôi. Còn Thuần Phi thì sao? Hoàng thượng đối với Thuần Phi thế nào? Phiêu Kỵ tướng quân truy hỏi. Trẫm sửng sốt, tại sao mọi người đều biết trẫm thích Thuần Phi? Rõ ràng trẫm đã che giấu rất kỹ mà. Hoàng thượng vẫn chưa tới gặp Thuần Phi lần nào. Phiêu Kỵ tướng quân không tin, trước khi đăng cơ, hoàng thượng còn cùng Thuần Phi treo thuyền dạo hồ suốt ngày cơ mà, sao giờ lại không thèm tới gặp nàng ta nữa? Trẫm nằm lại xuống ghế quý phi, mặt không cảm xúc, cảm thấy có chút hối hận. Có lẽ là một lần nào đó đi gặp Thuần Phi, chẳng may bị cặp huynh muội này bắt gặp. Thật sự là quá không cẩn thận rồi. Không nói về chuyện này nữa, ca ca cùng phụ thân ở trên triều thế nào rồi? Không làm hoàng thượng tức giận chứ? Trấn Quốc tướng quân ho khụ khụ 2 tiếng, không nói gì thêm. Phiêu Kỵ tướng quân than thở, tính tình phụ thân ương ngạnh, nhất định muốn xuất binh tiến đánh hung nô, cãi nhau với hoàng thượng mấy lần rồi vẫn chưa chịu thôi. Trẫm hừ nhẹ một tiếng, nhi tử của lão thất phu còn có chút hiểu chuyện, biết phụ thân mình tính tình ương ngạnh. Quý phi sốt ruột, phụ thân. Trấn Quốc tướng quân im lặng hồi lâu, cuối cùng thở dài, các con yên tâm, cha sẽ sớm giao lại binh phù để trấn an hoàng thượng. Nói đến đây, ông rơi lệ. Không phải cha tham lam quyền lực, chỉ là cha lo cho con. Giao lại binh phù, con còn có thể ngẩng cao đầu ở trong hậu cung sao? Con kiên cường lắm đây nhé, mấy quý nữ ở trong kinh thành, có ai mạnh mẽ được như con đâu. Bây giờ hoàng thượng vì kiêng dè ta mà cho con vinh sủng. Nhưng nếu ta lui về phía sau trung tâm quyền lực, chẳng phải con sẽ bị thất sủng sao? Trấn Quốc tướng quân hơn 60 tuổi khóc bù la bù loa như một đứa trẻ. Phiêu Kỵ tướng quân hai mắt đỏ hoe mở lời khuyên bảo, phụ thân yên tâm, còn có con ở đây, con sẽ xông pha trận mạc, không cầu gì, chỉ cầu hoàng thượng đối tốt với muội muội mà thôi. Ba người một nhà bọn họ giấm dứt cả lên. Trẫm im lặng nhìn một lúc lâu, cuối cùng quay lưng lại, đưa mông mèo về phía bọn họ. Thật thì trẫm đúng là kiêng dè họ, nhưng trong lòng họ, trẫm thật sự bạc bẽo, vô tình đến thế sao? Trấn Quốc tướng quân giao lại binh phù, trẫm lại không cảm thấy vui mừng giống như tưởng tượng. Trẫm cũng không dám tới gặp quý phi, sợ nàng oán hận, sợ nàng trách hơn. Nhưng trẫm không gặp, số lần biến thành mèo lại dần gia tăng. Nhìn từ góc độ của một con mèo, quý phi không hề buồn bã giống như dự đoán, ngược lại, nàng dường như còn có chút vui vẻ. Mặc Trúc, phụ thân đã giao lại binh phù, hoàng thượng chắc không còn coi ta là lá chắn nữa rồi đúng không? Ngài cũng có thể đến thăm Thuần Phi thường xuyên. Nói thật, đã rất lâu rồi trẫm không nghĩ đến Thuần Phi. Trẫm cũng không phải là kẻ cuồng bạo dâm, sao lại thích đến chỗ nàng ấy để bị nheo bị đánh suốt ngày. Nơi quý phi ôm trọn ấm áp mềm mại, trẫm đã dần quen với việc vùi vào nơi đó. Mèo, trong ngự hoa viên bỗng xuất hiện một con mèo nhỏ lông trắng như tuyết. Mặc Trúc kinh ngạc, hả, đây chẳng phải là mèo của Thuần Phi sao? Sao lại chạy đến đây? Hai mắt quý phi sáng lên, tùy ý giao trẫm cho Mặc Trúc. Sau đó cúi xuống chơi đùa với con mèo kia. Tiểu Tuyết, lại đây, ta cho em ăn thịt khô. Ồ, hóa ra mèo của Thuần Phi tên là Tiểu Tuyết. Nó thấy thịt khô thì vui vẻ chạy lại, dùng móng vuốt ôm lấy ngón tay quý phi, ăn một cách ngon lành. Trẫm bỗng cảm thấy có chút ghen tị, rõ ràng đó là phần thưởng riêng của trẫm, chưa kịp nhảy xuống đuổi nó đi, thì lại nghe thấy tiếng bước chân dồn dập vang lên. Tiểu Tuyết, lại đây. Thuần Phi đứng cách đó không xa, sắc mặt lạnh lùng nhìn chằm chằm vào con mèo bên cạnh quý phi. Tiểu Tuyết đang ăn rất say sưa, hoàn toàn không nghe thấy, nó cũng không muốn quay lại bên cạnh Thuần Phi. Cuối cùng, quý phi nhận ra tình hình không ổn, nhẹ nhàng đẩy con mèo ra ngoài.
đi đi. Tiểu Tuyết vẫn không chịu đi, cuối cùng bị người bên cạnh Thuần Phi cưỡng ép lôi đi. Thứ súc sinh không biết điều, không phân biệt nổi ai mới là người nuôi nó, làm phiền tới Quý Phi rồi. Giọng nói Thuần Phi chứa đựng sự sắc bén, mà Quý Phi đáng lý ra phải kiêu ngạo thì giờ lại không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn Thuần Phi mang mèo đi. Nương nương, Thuần Phi đúng là nói lời khó nghe. Thôi được rồi, Quý Phi cau mày, vẻ mặt buồn bã, chỉ mong điều gì, nàng không nói tiếp. Nhưng đêm đó trẫm đã hiểu ra, tại cung của Thuần Phi, trẫm bị giam cầm trong thân thể của con mèo trắng. Vẻ đẹp của Thuần Phi vẫn thuần khiết đáng thương, nhưng cây kim trong tay nàng lại không chút thương tiếc đâm vào da thịt của con mèo trắng. Cái thứ xúc sinh nuôi mãi không thân, ta có không cho ngươi ăn không cho ngươi uống sao? Cứ phải bám theo con tiện nhân kia, tiện nhân. Trẫm thét gào, rên rỉ suốt cả một đêm, cơn giận dữ cùng sự thất vọng cứ thế hòa quyện lẫn nhau. Cuối cùng, Thuần Phi dừng tay, sau khi trút giận, nàng nhìn con mèo đang nằm thoi thóp mà phất tay một cách lạnh lùng. Đem nó ném xuống hồ trong Ngự Hoa Viên, dìm chớt đi. Ta muốn con tiện nhân đó biết rằng, những gì đã là của ta, không phải là thứ nàng ta muốn thì có thể đụng vào. Trẫm bị mụ mama ném xuống hồ nước, trước khi bị dìm đến chớt, hình ảnh nụ cười của Thuần Phi trên thuyền du ngoạn lại thoáng hiện lên trong đầu, sau đó tan biến hoàn toàn. Trẫm sải bước tới tầm cung của Quý Phi, bên trong không có ai. Quý Phi đâu? Mặc Trúc vội vàng quỳ xuống, Quý Phi đang ở Ngự Hoa Viên. Trẫm lập tức đổi hướng, rẽ về phía Ngự Hoa Viên, tìm thấy Quý Phi ở trong rừng trúc. Nàng đang đứng trước một gò đất nhỏ, đôi mắt sưng đỏ giống như hạch đào. Hoàng thượng, không đợi Quý Phi hành lễ, trẫm đã đỡ nàng dậy, không cần hành lễ. Trẫm nghe nói tâm trạng nàng không tốt, nên đặc biệt đến thăm. Quý Phi ngay lập tức òa khóc, nàng ôm chặt lấy trẫm, thân thể mềm mại ép sát vào lồng ngực của trẫm. Hoàng thượng, ta đã hại chết một con mèo, nếu không phải do ta muốn đích thân cho nó ăn, nó đã không phải chết. Quý Phi khóc đến tắt cả tiếng, hoàn toàn không còn vẻ kiều diễm và điềm tĩnh thường ngày. Trẫm hiểu, nàng yêu thích những con mèo đến nỗi ngay cả bát cơm cho chúng cũng phải làm bằng vàng, chỉ bấy nhiêu thôi cũng đủ thấy nàng nâng niu và trân quý những sinh vật bé nhỏ ấy đến nhường nào. Còn Tiểu Tuyết, nếu không phải Thuần Phi chỉ cho nó ăn đồ thiêu thối, thì nó đâu đến mức phải đi tìm Quý Phi để kiếm thức ăn. Trẫm lại nhớ đến sự tra tấn tàn bạo mà mình phải chịu đựng ngày hôm đó, giận dữ nói, Trương Thắng bảo, có nô tài. Thuần Phi lòng dạ rắn rết, không xứng làm phi tần, lập tức giáng nàng làm thứ dân. Trương Thắng bảo kinh ngạc, Quý Phi cũng kinh ngạc không kém. Nàng đột ngột ngẩng đầu lên, nhìn trẫm với ánh mắt đầy sợ hãi và lo lắng, không hề có chút vui mừng hay cảm kích nào. Trẫm nghĩ nàng bị dọa sợ, vội vàng trấn an, chuyện này không liên quan đến nàng, là có kẻ đã bẩm báo với trẫm rằng Thuần Phi đã tàn nhẫn giết chết con mèo mà trẫm ban cho nàng ấy. Thế nhưng, Quý Phi vẫn chưa thể bình tĩnh lại, thân thể càng lúc càng run rẩy dữ dội hơn. Trẫm bắt đầu thường xuyên ra vào tẩm cung của Quý Phi. Cả triều đình lẫn hậu cung đều biết trẫm yêu thương Quý Phi đến nhường nào. Mà trẫm quả thực vô cùng yêu nàng, nàng không chỉ đáng yêu và ngây thơ, mà còn sở hữu một trái tim chân thành đến lạ. Đôi lúc, dáng vẻ kiêu ngạo hay chốt ngang bướng của nàng lại càng khiến lòng trẫm thêm xao xuyến, bồn chồn. Thế nhưng, hầu hết những điều đó nàng chỉ dành cho Lino của nàng, còn đối với trẫm, nàng càng ngày càng trở nên trầm lặng, không còn sự hoạt bát, lém lỉnh giống như ngày nào. Trẫm bắt đầu lo lắng, ôm lấy nàng mà hỏi, Quý Phi muốn gì không, hay là trẫm trả lại binh phù cho phụ thân nàng? Không cần đâu. Quý Phi bắt đầu run rẩy, hai mắt đong đầy ánh lệ, đầy vẻ kinh hoàng, lo lắng. Phụ thân thần thiếp đã già yếu rồi, binh phù nên giao cho một tướng quân thích hợp hơn. Trẫm cũng rơi vào trầm mặc, chẳng lẽ do trẫm phạt Thuần Phi quá nặng, nên nàng mới sợ hãi trẫm như vậy, nhưng Thuần Phi đã không biết điều. Còn bất kính với Quý Phi, lại thêm việc hành hạ trẫm suốt cả đêm, trẫm đã nương tay lắm rồi. Trong tẩm cung, trẫm chỉ dám ôm Quý Phi, không dám làm gì khác, chỉ mong rằng thời gian trôi qua, nàng sẽ hiểu được tấm lòng của trẫm. Thế nhưng chẳng bao lâu sau, hậu cung lại bắt đầu sóng. Thuần Phi, không, giờ là thứ dân Trương Thị, điên cuồng chạy đến Ngự Hoa Viên, quỳ trước mặt trẫm mà chất vấn. Hoàng thượng, trước khi ngài đăng cơ, chẳng phải đã nói thiếp là nữ nhân mà ngài yêu thương nhất sao? Giờ thì lại thế nào? Rốt cuộc thần thiếp đã phạm phải lỗi lầm gì mà ngài lại đối xử với thần thiếp tàn nhẫn như thế? Chẳng lẽ ngài đã quên tất cả những gì xảy ra ở ngôi miếu năm đó rồi sao? Toàn thân trẫm khẽ run lên, ký ức về năm đó bỗng chốc ùa về. Năm trẫm 12 tuổi, khi đi lễ Phật tại chùa, trẫm bị các thái giám bỏ quên, sau đó lại trượt chân ngã xuống vách đá, cơn sốt cao kéo dài không dứt. Tới khi tỉnh lại, trẫm đã nằm trong miếu thờ, thương tích toàn thân đã được chăm sóc cẩn thận, bên cạnh là một tiểu nữ hài nhỏ yếu, đáng thương. Cuối cùng ngài cũng tỉnh lại rồi. Trương Thị khi đó mới 9 tuổi, dùng ánh mắt lo lắng nhìn trẫm. Là ngươi đã cứu ta sao? Trương Thị ngập ngừng vài giây, sau đó gật đầu, đúng vậy, cũng chính vì lý do ấy, trẫm vẫn luôn có cảm tình với nàng. Khi còn là hoàng tử,
trẫm thường cùng nàng chèo thuyền dạo hồ. Sau khi đăng cơ, trẫm lập tức đón nàng vào cung. Giờ đây, thứ dân Trương thị vẫn đang nghẹn ngào chất vấn, nếu hoàng thượng đã quên hết thảy, thì thần thiếp cũng vĩnh viễn không nhắc lại chuyện này nữa. Trẫm do dự, trẫm hướng ánh nhìn về phía quý phi bên cạnh, thế nhưng nàng lại không có bất kỳ phản ứng gì. Trái tim trẫm nhói đau, mặc dù ánh mắt hướng về quý phi, nhưng những lời trẫm nói lại dành cho thứ dân Trương thị. Trẫm không quên, xét đến việc ngươi đã từng cứu trẫm, trẫm sẽ phong ngươi lên bậc mỹ nhân, và thăng tiến của phụ thân ngươi cũng sẽ không bị ảnh hưởng gì. Thế nhưng từ nay về sau, ngươi sẽ không bao giờ có thể thăng lên bậc cao hơn được nữa. Mỹ nhân Trương thị nghe vậy, ngã ngồi xuống đất, như thể sét đánh ngang tai. Trẫm vội vã đưa quý phi rời khỏi Ngự Hoa Viên. Quý phi, Trương thị từng cứu trẫm, trẫm nghĩ nên để lại cho nàng một chút thể diện cuối cùng. Quý phi giơ tay bịt miệng trẫm lại, nở nụ cười rạng rỡ. Hoàng thượng, ngài không cần nói nữa, thần thiếp đều hiểu cả. Trẫm lặng lẽ nhìn quý phi, trong mắt nàng không hề có sự để tâm, vẫn trong sáng và diễm lệ giống như mọi khi. Không, nàng không hiểu. Chương 4, quý phi có thật sự hiểu lòng ta. Trẫm cảm thấy thất bại, có một điều trẫm buộc phải thừa nhận, đó là quý phi không hề yêu trẫm. Ánh mắt nàng nhìn trẫm chưa bao giờ chứa đựng sự sâu sắc như khi nàng nhìn Lino. Trẫm chẳng biết làm gì khác, chỉ có thể càng yêu thương nàng nhiều hơn, mang hết thảy mọi thứ tốt đẹp vào cung của nàng. Thế nhưng ngày qua ngày, quý phi lại càng gầy đi. Cuối cùng, vào một đêm nọ, trẫm nghe thấy những lời thật lòng của nàng khi nói chuyện với đại nha hoàn Mặc Trúc. Mặc Trúc, ta thật sự rất sợ. Quý phi ôm lấy mèo con, nước mắt lặng lẽ tuôn rơi. Hoàng thượng ngày càng sủng ái ta, chẳng lẽ ngài đang muốn diệt trừ gia đình ta hoàn toàn? Mặc Trúc xót xa thay cho chủ nhân của mình. Nương nương, người hãy nghĩ tích cực lên, có lẽ hoàng thượng thực sự yêu thích người. Quý phi lắc đầu, không đâu, người ngài ấy thích là Thuần phi. Phụ thân ta đã giao lại binh phù, chẳng lẽ hoàng thượng vẫn không muốn buông tha cho gia đình ta? Ngài vô cớ tàn nhẫn với Thuần phi, có phải là đang diễn kịch để lừa gạt ta không? Trẫm nằm trong lòng nàng, nghe những lời ấy mà lửa giận bùng lên. Quý phi sao có thể giày xéo tấm lòng của trẫm đến thế? Ban đầu, trẫm chỉ muốn bảo vệ mỹ nhân Trương thị, nhưng nào có đến mức phải diễn kịch để lừa nàng. Huống chi, giờ đây trẫm thật sự đã yêu thương quý phi từ tận đáy lòng. Bộp, một giọt nước mắt rơi xuống người trẫm, ngay tức khắc, cơn giận trong trẫm tan biến hoàn toàn, trong lòng chỉ còn lại sự xót xa, đau nhói. Xét cho cùng, tất cả đều là lỗi của trẫm, nếu không phải vì trẫm mù quáng, thì quý phi đã chẳng phải lo lắng đến mức này. Thời điểm trở về thân thể của mình, trẫm bắt đầu nghiêm túc cân nhắc việc trao lại binh phủ cho Trấn Quốc đại tướng quân. Vừa hay, năm nay quốc gia thuận buồm xuôi gió, thuế vụ đầy đủ, quốc khố cũng vô cùng dồi dào. Trẫm vui vẻ triệu Trấn Quốc đại tướng quân và Phiêu kỵ tướng quân vào cung. Khi trước có nói đến chuyện đi đánh hung nô, giờ quốc khố đã đầy đủ, chi bằng giao cho hai phụ tử nhà các ngươi. Thế nào? Nhạc phụ và tiểu cữu quay sang nhìn nhau, mặt tướng tuân lệnh. Trẫm hài lòng tiễn hai vị đại tướng ra khỏi kinh thành, sau đó lập tức quay về cung của quý phi để khoe khoang công trạng. Trẫm đã để phụ thân và huynh trưởng của nàng đi đánh hung nô, nếu thắng trở về, phụ thân nàng sẽ không thể thăng thêm được nữa, chỉ có thể ban thưởng bạc vàng, nhưng huynh trưởng của nàng còn có thể thăng thêm một cấp. Hoàng thượng, quý phi hoảng hốt lao về phía trẫm, đêm khuya yên tĩnh nàng cố sức làm trẫm vui lòng. Trẫm bị sự ân cần của nàng làm cho toàn thân đầm đìa mồ hôi, chỉ muốn nuốt trọn lấy nàng, hòa làm một với nàng. Khoảnh khắc ấy, trẫm thở dài một tiếng đầy mãn nguyện. Cuối cùng, quý phi cũng đã hiểu được tấm lòng của trẫm. Trẫm cúi người xuống, định đặt một nụ hôn lên môi nàng, nhưng không ngờ lại thấy hai hàng lệ nàng tuôn rơi. Nàng ôm lấy cổ trẫm, liên tục van xin, hoàng thượng, cầu xin ngài hãy để phụ thân và ca ca của thần thiếp bình an trở về, cầu xin ngài. Trái tim trẫm bỗng chốc như bị dội một chậu nước lạnh, sau một khoảnh khắc ngừng lại, trẫm rút lui. Quý phi, nàng vẫn không chịu tin trẫm. 2 tháng, trẫm đã không bước vào cung của quý phi suốt 2 tháng, chỉ biết vùi đầu vào những bản tấu chương để tự làm tê liệt chính mình. Cuối cùng, trẫm ngã bệnh. Khi mở mắt ra lần nữa, trẫm cứ ngỡ người ngồi bên giường là quý phi, nhưng không ngờ mình lại trở về trong thân xác của Lino. Không rõ vì lý do gì, trẫm đang ở trong cung của mỹ nhân Trương thị. Trương thị đang trang điểm, có lẽ là chuẩn bị đi đâu đó. Trẫm không thèm để ý đến nàng ta, chỉ muốn quay đầu đi tìm quý phi. Cúc Hương, hoàng thượng đã chán ghét quý phi rồi, ngươi nói xem, nếu bây giờ ta đến bên giường bệnh hầu hạ hoàng thượng, ngài ấy có thể nhớ đến những điều tốt đẹp của ta hay không? Hừ, đúng là mơ tưởng. Nương nương và hoàng thượng tình sâu nghĩa nặng như vậy, chắc chắn hoàng thượng sẽ lại sủng ái nương nương thôi. Mỹ nhân Trương thị nắm chặt bông hoa trên khung cửa sổ, đột nhiên cười lạnh một tiếng. Năm đó ở miếu thờ, ta có thể cướp được công lao của quý phi, thì hôm nay cũng có thể cướp lại hoàng thượng từ tay nàng ta. Ý gì đây? Trúc khựng lại, nghi ngờ nhìn về phía mỹ nhân Trương thị không xa.
Cướp công lao của quý phi là sao? Cúc Hương nhanh chóng giải đáp thắc mắc của trẫm. Nương nương, năm đó quý phi đi ngang qua miếu, chỉ sai thị vệ và đại phu gần đó đến cứu hoàng thượng. Cũng may nàng ta chưa từng xuống khỏi xe ngựa, nếu không thì... Mỹ nhân Trương Thị cười lạnh, cho nên tất cả những gì xảy ra đều là vận mệnh của ta. Ta đã nắm bắt được cơ hội, sẽ không để nó vụt mất lần nữa. Trẫm kinh ngạc tột độ, lảo đảo rời khỏi nơi đó. Khi tỉnh lại, Trương Thắng bảo, có nô tài, đi điều tra xem năm đó là ai đã cứu trẫm. Trẫm nhất định phải biết sự thật, rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra ở ngôi miếu năm đó. Chẳng mấy chốc, kết quả đã được đặt lên bàn của trẫm. Lời khai của thị vệ phù quý phi và đại phu ở gần ngôi miếu hoàn toàn trùng khớp với nhau. Họ từng được lệnh cứu một thiếu niên 12 tuổi, cẩn thận băng bó và đưa về chùa để dưỡng thương. Sau đó, vì trời đã tối, quý phi vội vàng trở về nhà, chỉ còn lại Trương Thị. Người chứng kiến toàn bộ sự việc, lén đến bên cửa sổ thiền phòng, nhìn trẫm dần dần tỉnh lại. Càng đọc, lửa giận trong trẫm càng bùng lên dữ dội. Trương Thắng bảo, mỹ nhân Trương Thị đã lừa dối trẫm, giáng nàng xuống làm thư dân, tống vào lãnh cung, ban một chén rượu độc. Vâng, trẫm không còn quan tâm đến kết cục của Trương Thị nữa, trong lòng chỉ muốn nhanh chóng đến cung của quý phi, kể lại tất cả cho nàng ấy, rằng số phận đã sắp xếp trẫm và nàng ấy bỏ lỡ nhau thế nào. Hoàng thượng, Trương Thắng bảo vội vã đuổi theo. Phía bắc truyền tới chiến báo, Trấn Quốc đại tướng quân và Phiêu Kỵ tướng quân. Trong lòng trẫm chợt có linh cảm xấu, bọn họ sao rồi? Họ bị quân địch mai phục, cả hai đều rơi xuống nước, không rõ tung tích. Mắt trẫm tối sầm lại, trẫm không dám báo tin dữ này cho quý phi, thế nhưng chẳng biết bằng cách nào, nàng vẫn nghe được tiếng gió mà xông thẳng vào ngự thư phòng, ngơ ngác hỏi trẫm, hoàng thượng, phụ thân và huynh trưởng của ta thật sự đã chết trận rồi sao? Quý phi gầy đi trông thấy, bờ vai vốn đầy đặn giờ chỉ còn là khung xương yếu ớt, hai gò má hồng hào trước kia giờ hõm sâu xuống. Tim trẫm đau nhói không thôi. Chưa chết đâu. Trẫm ôm lấy quý phi. Chỉ là rơi xuống nước thôi. Trẫm tin rằng hai vị tướng quân phúc lớn mạng lớn chắc chắn sẽ bình an trở về. Ngài lừa ta. Quý phi dồn hết sức lực mà đẩy trẫm ra, ánh mắt nhìn trẫm tràn đầy oán hận. Ngài cố ý, ngài cố tình để phụ thân và huynh trưởng của ta chết trận. Ta đáng ra phải đoán được, lẽ ra phải đoán được từ lâu rồi. Trẫm không có. Trong khoảnh khắc ấy, lời giải thích của trẫm này trở nên yếu ớt vô cùng. Được chim quên ná, chim bay hết thì cung tốt cất đi. Cả hai vế câu này đều ám chỉ sự vô ơn, nghĩa là khi đạt được mục đích thì người từng giúp mình đạt được mục đích sẽ trở nên vô dụng, sẽ bị trừ khử hoặc lãng quên. Quý phi cười một cách thê lương, hoàng thượng, nếu ngài đã không yên lòng, thần thiếp nguyện lấy cái chết để chứng minh lòng mình, chỉ mong trả lại sự trong sạch cho gia tộc thần thiếp. Nói xong, nàng quay người lao đầu vào cột, trẫm vội vàng nhào tới ngăn lại, bị đập mạnh đến nôn ra một ngụm máu tươi. Hoàng thượng, cảnh tượng lúc đó hỗn loạn vô cùng, quý phi ngã xuống đất, không rõ sống chết ra sao, trẫm thì hôn mê bất tỉnh. Trong suốt 3 ngày hôn mê, linh hồn trẫm bị mắc kẹt trong thân xác Lino. Quý phi nằm trên giường, không ăn không uống, ánh mắt trống rỗng vô hồn. Trẫm nhảy lên giường, đau lòng mà liếm láp gò má của nàng. Quý phi à, trẫm phải làm gì để nàng tin rằng trẫm chưa bao giờ có ý hại phụ thân và huynh trưởng nàng đây? Chẳng lẽ trẫm thật sự đã sai khi trao trả binh phù? Hoàng thượng tỉnh rồi, hoàng thượng cuối cùng cũng đã tỉnh rồi. Khi trẫm tỉnh lại, tin thắng trận cũng cùng lúc đến. Trấn Quốc đại tướng quân và Phiêu Kỵ tướng quân không những không chết, mà còn dùng kế hoạch phản công khiến quân Hung nô bất ngờ xâm nhập sâu vào doanh trại địch và bắt sống được Hung nô vương. Trẫm ngửa mặt lên trời mà cười to 3 tiếng. Trương Thắng bảo, truyền tin vui này tới cho quý phi. Không, trẫm sẽ tự mình báo tin. Hoàng thượng, ngài vẫn còn đang bị thương mà. Bỏ qua sự can ngăn của Trương Thắng bảo, trẫm kiên quyết chống tay đứng dậy, để kiệu đưa vào cung của quý phi. Quý phi, trẫm ngồi bên giường nàng, khẽ nói, Trấn Quốc đại tướng quân và Phiêu Kỵ tướng quân không chết, họ đã đánh lui quân Hung nô, hiện đang trên đường khải hoàn về chiều. Ánh sáng từ từ lóe lên trong đôi mắt quý phi, nàng khàn giọng hỏi trẫm, thật sao? Thật mà. Trẫm nắm chặt tay nàng, dùng ánh nhìn sâu thẳm nhìn vào mắt nàng. Lúc đầu, đúng là trẫm có lo ngại chiến công của phụ thân nàng, nhưng trẫm chỉ muốn ông ấy trao trả binh phù mà thôi. Sau đó, trẫm trao lại binh phù cũng chỉ vì muốn khiến nàng vui lòng, mong nàng đừng bài xích trẫm nữa. Nhưng trẫm không ngờ mọi chuyện sẽ phát triển thành ra thế này. Trẫm thề, trẫm hứa, trẫm đảm bảo, trẫm chưa từng sai người hãm hại phụ thân và huynh trưởng của nàng. Việc xử tử Trương Thị chẳng qua là vì nàng ta đã lừa dối trẫm. Năm xưa, khi trẫm rơi xuống vách núi, chính nàng là người đã cứu trẫm, vậy mà Trương Thị lại giả mạo công lao ấy, lừa dối trẫm tới những 10 năm. Trẫm vốn dĩ muốn bảo vệ nàng ta, nhưng nàng ta lại không biết đủ, tàn nhẫn giết chết con mèo lông dài kia. Chính những điều ấy đã khiến trẫm quyết tâm ban chết cho nàng ta. Trẫm cầm tay quý phi, áp lên má mình. Quý phi, tấm lòng trẫm dành cho nàng, nàng có thể không hiểu rõ, nhưng đừng hiểu lầm trẫm.
Những lời thổ lộ chân tâm thực lòng ấy, trẫm không biết quý phi nghe thấu bao nhiêu, chỉ thấy nàng nhìn trẫm chằm chằm, sau đó chậm rãi nói, ta muốn tận mắt thấy phụ thân và huynh trưởng trở về. Được, ngày 2 vị tướng quân khải hoàn về chiều, trẫm đưa quý phi đi lên thành lầu. Từ xa, phụ thân và huynh trưởng nàng cưỡi ngựa dẫn đầu đội quân, hình dáng dần dần hiện rõ. Quý phi bất chợt bật khóc, nàng lao vào lòng trẫm, về rồi, thật sự về rồi. Trẫm cũng rưng rưng nước mắt, may mắn thay, họ không chết, nếu không, giữa trẫm và quý phi sẽ mãi mãi có một bức tường không thể vượt qua. Ngày phụ thân nàng một lần nữa giao lại binh phù, trẫm đang ngồi đùa nghịch với con Lino, không hiểu sao, kể từ khi trẫm và quý phi tâm ý tương thông, trẫm không còn biến thành mèo nữa. Nể tình trẫm từng mượn thân xác ngươi, trẫm phong ngươi làm Miêu thái tử nhé. Trẫm vuốt ve lưng con Lino, khẽ lẩm bẩm, loài thú cát tường này chắc sẽ phù hộ cho trẫm và quý phi sinh thật nhiều hoàng tử, đúng không? Hoàng thượng, thần đến dâng binh phù, cứ để héo, lần này trẫm không giả vờ từ chối nữa, mà nhìn thoáng qua mái tóc đã điểm bạc của Trấn Quốc đại tướng quân, rồi nhận lấy binh phù. Nhạc phụ của trẫm cũng nên ăn hưởng tuổi già rồi, tiếp tục chinh chiến nơi xa trường, trẫm lo người không chịu nổi. Trấn Quốc đại tướng quân cúi người thật sâu, quý phi thời còn khuê các, được thần chiều chuộng quá mức, không dạy bảo cẩn thận mới khiến con bé hành xử bồng bột như vậy. Chỉ mong hoàng thượng nể tình thần, tha thứ cho những lỗi lầm mà quý phi gây ra trước đây. Trẫm phất tay, ngài yên tâm, trẫm và quý phi hiện đang rất tốt, không cần nhạc phụ của trẫm phải nhọc lòng làm gì. Đêm khuya tĩnh lặng, quý phi khóc như hoa lê đẫm mưa, tiếng rên rỉ nghẹn nghẹn ngào ngào, trẫm lại càng thêm dũng mãnh, quyết tâm bù đắp những điều đã bỏ lỡ trước đây. Hoàng thượng, thần thiếp không chịu nổi nữa. Trẫm âu yếm vén gọn những lọn tóc rối của quý phi, sau đó không chút thương tiếc mà chặn môi nàng lại. Trẫm biết hiện tại quý phi vẫn chưa yêu trẫm nhiều đến vậy, nhưng không sao, trẫm sẽ từ từ chờ đợi, sẽ từ từ chứng minh cho nàng thấy rằng trong lòng trẫm chỉ có nàng mà thôi. Tất cả sẽ bắt đầu từ buổi lễ phong hậu vào 1 tháng nữa. Toàn văn hoàn. Trên đây là câu chuyện ngôn tình sau khi hoàng thượng biến mèo, bí mật hậu cung hé lộ, tác giả Mặc Trúc. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.